Sau đây là kết quả xổ số Long An thứ 7, ngày 16 tháng 3 năm 2024, giải 8, các vé tận cùng mang số 9, 0, giải 7, các vé tận cùng mang số 5, 9, 3, giải 6, các vé tận cùng mang số 3, 3, 3, 7, 7, 9, 3, 5, 2, 6, 8, 7, giải 5, các vé tận cùng mang số 7, 5, 8, 6, giải 4, các vé tận cùng mang số 4, 6, 8, 8, 9, 9, 3, 4, 6, 8, 9, 1, 9, 4, 1, 5, 3, 7, 3, 7, 8.